Thông báo về đám cưới của Phùng Thiệu Phong ngay lập tức lan truyền rộng rãi, trở thành xu hướng trên mạng xã hội. Tuy nhiên, lần này, Triệu Lệ Dĩnh vẫn giữ im lặng. Thông báo chính thức của Phùng Thiệu Phong về tin vui là bộ phim truyền hình mới của anh Cơn bão công tố sẽ được phát sóng trong kỳ nghỉ lễ Ngày Quốc tế Lao động. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh đã chọn cách im lặng, cả hai đã chứng kiến sự nghiệp của mình rẽ nhánh kể từ khi ly hôn. Chi tiết như sau một thời gian biến mất khỏi làng giải trí, Phùng Thiệu Phong cuối cùng cũng thông báo một số tin vui. Nữ chính lần này là Wang Lai-kun, bởi bộ phim truyền hình mới của cô ấy, Cơn bão công tố, đã chính thức ra mắt vào dịp nghỉ lễ Ngày Quốc tế Lao động. Bộ phim này là một bộ phim hình sự được chuyển thể từ các vụ án có thật, trong đó Phùng Thiệu Phong và Wang Lai-kun vào vai một cặp đôi đều có 800 âm mưu ngầm. Tuy nhiên, phản hồi của khán giả về bộ phim khá tệ, với nhiều đánh giá tiêu cực cho rằng cốt truyện gượng gạo và khó xem. Sự nghiệp của Phùng Thiệu Phong phát triển sau khi ly hôn. Đã hơn 2 năm kể từ khi Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh ly hôn. Mặc dù cả hai đều đang nỗ lực trong sự nghiệp của mình, nhưng nguồn lực của Phùng Thiệu Phong đã giảm sút rõ rệt. Anh ấy đã tham gia diễn xuất trong nhiều phim điện ảnh và truyền hình, nhưng phản ứng của khán giả lại không mấy tích cực. Nhìn lại quá khứ, Phùng Thiệu Phong đã có những ngày đầu sự nghiệp rực rỡ. Năm 2011, anh nhanh chóng nổi tiếng với bộ phim Cung điện, được công chúng biết đến rộng rãi và thu hút vô số người hâm mộ. Năm 2012, Gia Sơn, Sự Phục Sinh, đóng cùng Châu Sun và Chen Kun, đã mang về cho anh giải thưởng nam diễn viên của năm do GQ bình chọn. Năm 2013, Hoàng tử Lan Lăng, đóng cùng Ariel Lin, đã thành công vang dội trên thị trường truyền hình Đài Loan, trở thành một bộ phim truyền hình ăn khách. Năm 2016, anh giành giải nam diễn viên xuất sắc nhất tại lễ trao giải Bách Hoa lần thứ 33 cho vai diễn trong Sói Thần. Vào thời điểm đó, anh vô cùng nổi tiếng, một nam thần trong lòng nhiều cô gái trẻ. Sự tương phản giữa quá khứ và hiện tại của anh thật đáng tiếc. Kể từ khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh tập trung vào sự nghiệp. Sự nghiệp của cô ngày càng thăng tiến, nhan sắc và sức hút của cô được công nhận rộng rãi. Cô nổi lên như một ngôi sao trong làng điện ảnh hậu năm 1985 với các vai diễn trong những bộ phim truyền hình như Hạnh phúc vạn gia và Gió hè nửa đêm. Về vụ việc liên quan đến bộ phim mới của Phùng Thiệu Phong, cô đã chọn cách im lặng. Mặc dù tài năng và nguồn lực của Phùng Thiệu Phong không còn như xưa, nhưng anh ấy không hề bỏ cuộc. Thay vào đó, anh ấy tiếp tục tiến về phía trước. Như anh ấy đã nói trong một cuộc phỏng vấn, anh ấy thực sự muốn đóng những vai mà người khác không muốn đóng. Bất kể tình hình tương lai của anh ấy ra sao, chúng ta đều mong chờ anh ấy sẽ thể hiện một khía cạnh tốt hơn nữa cho khán giả, và chúng ta cũng hy vọng rằng Triệu Lệ Dĩnh có thể duy trì phong độ tốt và tiếp tục bất bại. Cô bé Xiang Xiang 6 tuổi nép mình trong vòng tay Triệu Lệ Dĩnh, trong khi Phùng Thiệu Phong đứng lặng lẽ bên cạnh, mỉm cười. Cặp đôi này đã ly hôn 4 năm, dùng sự chênh lệch tài sản dòng 190 triệu và 40 triệu để thể hiện sự phẩm giá quý giá hơn cả của cải, không tranh cãi, không cãi vã, dành cho con tình cảm dạt dào, yêu thương gấp đôi. Đây là cách chia tay tao nhã nhất của người lớn. Hôm qua, tôi xem một video thực sự làm ấm lòng. Cô bé Xiang Xiang 6 tuổi, sau giờ học chạy ào ra cổng trường và nép vào vòng tay mẹ Triệu Lệ Dĩnh, ôm chặt. Máy quay lia sang một bên, và Phùng Thiệu Phong chỉ đứng đó, không tiến lại gần cũng không lùi xa. Nụ cười của anh bình tĩnh như một ly nước mát. Một số người để ý thấy anh ấy dường như đã thốt ra cụm từ không thể thay thế, và bất kể sự thật hay không, những lời nói đó mang một sự tôn trọng ngầm giữa những người lớn. 4 năm sau khi ly hôn, đứa trẻ vẫn rất gắn bó với anh ấy, và người cha có thể lặng lẽ ở bên cạnh con. Cảnh tượng này hoàn toàn khác biệt so với những bộ phim truyền hình về ly hôn của người nổi tiếng trên mạng, nơi mọi người xé nát nhau vì tiền bạc và tài sản. Thành thật mà nói, khi cả hai chính thức tuyên bố ly hôn, nhiều người đã hoài nghi. Một người là người nghiện công việc, lương tăng vọt và tài sản ròng đã hơn 100 triệu. Người kia, dù cũng là một ngôi sao hàng đầu, nhưng thu nhập thấp hơn đáng kể. 190 triệu so với 40 triệu, con số quá rõ ràng. Đối với một cặp vợ chồng bình thường, chỉ riêng việc tính toán chi phí thôi cũng đã là một cuộc chiến lớn. Nhìn vào những cuộc chiến ly hôn trong ngành giải trí Trung Quốc những năm gần đây, với vô số bài báo dài dòng, những lời tố cáo lẫn nhau, thậm chí cả trẻ em trở thành con tốt trong cuộc giằng co, thì bộ phim còn hấp dẫn hơn cả một bộ phim truyền hình. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã phá vỡ kịch bản. Sau khi xem xét các báo cáo công khai, vụ ly hôn của họ diễn ra rất suôn sẻ và hiệu quả đến mức không thể tìm ra lỗi. Căn hộ ở Bắc Kinh của họ, trị giá hơn 100 triệu nhân dân tệ, không hề bị tranh giành gay gắt. Tài sản trước hôn nhân vẫn thuộc về mỗi người, và tài sản chung được chia đúng như lẽ phải, đơn giản như mở một kiện hàng, không có tranh giành chỗ đậu xe, không có tranh giành sự chú ý, và chắc chắn không có việc dùng con cái làm con bài mặc cả. Giờ đây, chúng được bảo vệ tốt, sống luân phiên giữa hai gia đình và được cả hai bố mẹ yêu thương, điều đó tốt hơn bất cứ điều gì khác. Cách tiếp cận không rắc rối này thực sự đáng ngưỡng mộ.
Đằng sau đó là sự tự tin của cả hai người khi đã tự khẳng định được bản thân Triệu Lệ Dĩnh là một con gà đẻ trứng vàng, và Phùng Thiệu Phong không còn là một gã trai bao dựa vào danh tiếng của vợ nữa. Với đôi cánh vững chắc, tại sao họ lại cần phải dẫm đạp lên người khác để chứng minh giá trị của mình? Cuối cùng, dù cuộc hôn nhân đã kết thúc, cuộc sống vẫn tiếp diễn và những đứa trẻ vẫn cần được nuôi dạy, giải quyết mọi chuyện rõ ràng và giữ gìn tình cảm thì cao thượng hơn gấp triệu lần so với việc tranh cãi công khai. Trong những năm qua, Triệu Lệ Dĩnh đã khẳng định danh hiệu nữ hoàng rating với hàng loạt phim truyền hình ăn khách, từ Sao Hành Trình của Hoa Sao đến Sao Gió Nửa Mùa Hè Sao, giành được nhiều giải thưởng và khẳng định vị thế là ngôi sao thương mại hàng đầu. Phùng Thiệu Phong, dù không nổi tiếng bằng Triệu Lệ Dĩnh, cũng đã khẳng định tên tuổi với vai diễn Cổ Đình Diêm trong Sao Mộng Lan Sao. Anh cân bằng giữa diễn xuất và nuôi dạy con cái một cách lặng lẽ và thoải mái. Cả hai đều thành công trong lĩnh vực của mình, không cản trở hay đè bẹp người kia. Kiểu chia tay hòa bình này, theo hướng không bao giờ nói chuyện lại, thực sự đòi hỏi sự khôn ngoan đáng kể. Nó biểu thị rằng cả hai bên đã chấp nhận thực tế, tình cảm đã qua đi nhưng trách nhiệm vẫn còn, mối quan hệ đã kết thúc nhưng phẩm giá được giữ gìn. Không cần thiết phải nâng cao bản thân bằng cách hạ thấp người kia, cũng không cần dùng quá khứ làm vũ khí để làm tổn thương nhau. Đối với đứa trẻ, đây là sự bảo vệ thiết thực nhất. Việc cha mẹ ly thân là chuyện riêng của họ, nhưng tình yêu thương dành cho con cái sẽ không hề giảm đi. Hãy tưởng tượng việc có thể tự do luân phiên chăm sóc con giữa cha và mẹ và nhận được sự chăm sóc gấp đôi, một điều may mắn mà nhiều gia đình đã chia tay chỉ có thể ghen tị. Không có số tiền nào trong ngành giải trí có thể mua được sự cao thượng thực sự. Câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã dạy cho mọi người một bài học: cách tốt nhất để người lớn đối phó với sự chia tay không phải là hủy hoại lẫn nhau, mà là buông bỏ, đó là việc giải quyết mọi chuyện, giữ gìn phẩm giá và ưu tiên tình yêu thương dành cho con cái. Hãy nhìn xem, ngay cả sau khi ly hôn, họ vẫn có thể cùng nhau đưa đón con cái và duy trì sự lịch sự tối thiểu trước ống kính. Chẳng phải điều đó tốt hơn gấp trăm lần so với việc viết những bài đăng dài dòng, cay nghiệt trên mạng sao? Cuộc sống là dành cho chính bạn, không phải để người khác nhìn thấy. Nếu bạn hiểu và đủ mạnh mẽ, ngay cả khi hôn nhân kết thúc, bạn vẫn có thể ra đi một cách duyên dáng và phẩm giá.